Nhưng nhìn quanh chỉ thấy toàn là bá tánh cùng gương mặt hoảng hốt của họ, còn người cần tìm thì không thấy đâu. Hoài không tìm được người thì lập tức tóm cổ lấy một tên kéo xuống đất tra hỏi. Ta hỏi ngươi, ai xúi giục các ngươi tới đây kiếm chuyện? Chúng tôi cũng không biết là ai, chỉ là có người để lại một lá thư trong căn phòng của chúng tôi, thư này ở đây. Tên đầu hói run rẩy lẩy bẩy lập tức phun ra hết cớ sự. Hoài không khi cầm được lá thư trên tay rồi cũng không muốn làm khó bọn chúng nên buông tay thả đi. Hoài không, là kẻ nào dụ bọn chúng tới đây vậy? Muội hãy đọc to rõ lên đi. Bạch Linh cầm tờ giấy lên thì đúng là bên trong có ghi chi chít toàn chữ là chữ. Hỏa Ngưu tam quái, uổng thay cho các ngươi tự xưng là Hỏa đạo nhưng chỉ giống như ếch ngồi chơi nơi đáy giếng. Các ngươi có biết truyền nhân của Luyện Thiết Quyền đang lảng vảng ở trấn này không? Xem ra các ngươi về quê chăn trâu cày ruộng là được rồi đó, ha ha. Người phát thư này là có ý kích động bọn chúng để chúng thử võ công của ta đang nghi đó là đại ca ta. Hoài không từ lúc thoáng thấy người giống Hoài Diệt thì trong lòng không khỏi hồ nghi. Thần Mẫu đứng trên gác quán nghe chuyện thì mặt không có chút cảm xúc nào, không biết là cô ta đang toan tính điều gì. Hoài không đã không còn bị mình làm cản bước tiến, thật là tốt quá rồi. Thù hận đúng là đã làm nó trở nên mạnh mẽ hơn, cả đến loại võ công khó tập thành nhất cũng không làm khó được cho nó. Từ chất tập võ và sự kiên nhẫn của nó đã vượt xa sự tưởng tượng của mình. Ngoài nó ra còn có Bạch Linh, sự quan tâm của cô ấy dành cho Hoài không càng làm cho mình ngạc nhiên hơn. Đúng là Hoài không đã không có nhìn lầm người. Hoài Diệt thực sự là đang ở trong cái trấn này. Này, bảo anh đi lấy 2 vò rượu mà sao đi lâu quá vậy, mau tay mau chân lên đi. Thì ra sau chuyện với Bộ Kinh Vân, Hoài Diệt tự thả trôi mình theo dòng nước đã lang thang đến tận trấn này. Anh ta chắc là đói bụng nên không trôi đi nữa mà kiếm một công việc ở quán rượu sống đời rảnh rang. 3 người Hoài Diệt, Bạch Linh và Thần Mẫu lên đường xuyên đêm không ngơi không nghỉ. Đến sáng hôm sau bọn họ đã về lại được nơi mà Hoài không chôn giấu Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Tuyệt Thế Hảo Kiếm, người thế là lại được nhìn thấy mặt trời rồi. Bây giờ ta sẽ đưa ngươi đi gặp chủ nhân của ngươi. Hoài không vừa bao bọc nai nịt gọn gàng Tuyệt Thế Hảo Kiếm lên lưng thì Bạch Linh đã hớt hải chạy như bay tới tìm. Hoài không hay rồi, sáng nay thức dậy muội đã không còn nhìn thấy Lạc cô nương đâu nữa, muội tìm khắp nơi cả trong gầm giường cũng không có gặp. Còn trên giường chỗ cô ấy ngủ thì có để lại bức thư này, nó viết đề là gửi cho huynh. Hoài không nhận lấy lá thư từ tay Bạch Linh mà lòng mề chợt cảm thấy buồn mang mác. Hoài đại ca, xin thứ lỗi cho Lạc Tiên bỏ đi mà không nói lấy một lời từ biệt, nhưng trong lòng muội có nhiều điều muốn nói với huynh nhưng không có đủ dũng khí nên chỉ còn cách là viết thư này. Không biết từ bao giờ Lạc Tiên đã thấy mình dần có tình cảm với huynh, đáng tiếc tình cảm trong lòng lại khó nói ra. Muội tự biết thân thế của mình thấp hèn, chẳng dám mong ước gì hơn là được ở bên cạnh huynh, nhưng từ sau chuyện ở Sư Vương Bảo thì Lạc Tiên biết trong lòng của huynh chỉ có Bạch cô nương, trong lòng của Bạch cô nương cũng chỉ có huynh. Muội cũng biết sự quan tâm của huynh đối với muội chỉ là thực hiện theo lời trăn trối của cha trước lúc lâm chung. Muội cảm thấy nếu 3 người chúng ta còn ở cùng nhau không những sẽ làm huynh khó xử mà cả muội cũng khó xử, nên thà đau một lần còn hơn đau dai dẳng. Muội đi đến quyết định ra và đi. Hoài đại ca, sau này huynh hãy tự chăm sóc cho mình, đừng có cắn rứt làm chi cho mệt và cũng đừng đi tìm muội chi cho mất công. Mong huynh và Bạch cô nương hãy bảo con nhà bà trong. Đọc xong lá thư, Hoài không chợt thừa người ra. Những hình ảnh kháu khỉnh đẹp đẽ nhất về Lạc Tiên như từng con sóng tràn về đầy ắp trong đầu của anh ta. Hoài không vội vàng nhét lá thư đó vào trong ngực. Bạch Linh thấy lạ xen lẫn tò mò liền cất giọng hỏi. Hoài không, trong thư Lạc cô nương đã viết cái gì vậy? Không có gì, nội trong một đêm tin rằng Lạc cô nương vẫn chưa trốn đi được xa. Chúng ta mau đi tìm cô ấy. Hoài không giấu nhẹm nội dung bức thư, ý không muốn cho Bạch Linh biết. Một cảm giác thôi thúc mãnh liệt dẫn động anh ta 3 chân 4 cẳng chạy đi tìm Tiểu Tiên. Ở một góc khuất gần chỗ Hoài không và Bạch Linh đứng nói chuyện có lố nhố 2-3 bóng người đang núp lùm theo dõi, thì ra đó là Thần Mẫu và 2 diễn viên vào vai xác chết của cô ta. Hỏa Sát thấy kịch bản này có hơi rắc rối khó hiểu nên lên tiếng hỏi Thần Mẫu. Thần Mẫu, sao không ở cạnh bên Hoài không mà lại dâng 2 tay nhường hắn lại cho Bạch Linh rồi về đây cái mặt chằm bằm? Hỏa Sát, ông bình sinh chỉ lo tu luyện võ học thì làm sao hiểu được hành động lần này của ta? Lạc lão đầu, ông có biết dụng ý của ta không? Thấy Hỏa Sát não mắn chả buồn nói nên Thần Mẫu quay sang hỏi Lạc lão đầu. Lạc lão đầu tỏ ra là mình không quên bỏ muối iốt vào canh liền múa mép kiến giải. Tôi biết chứ, khi ở gần thì người ta ít được để ý quan tâm, ở quá gần đôi khi lại dễ bị lãng quên. Cũng như con cái đa số đều hời hợt với sự quan tâm của cha mẹ, tình huống của Thần Mẫu cũng là một trường hợp điển hình như vậy. Dù có quan tâm thế nào đi nữa nhưng chỉ cần có Bạch Linh ở canh thì Hoài không sẽ chẳng bao giờ để tâm đến. Những lời của Lạc lão đầu như đánh trúng tim đen của Thần Mẫu, cô ta ngửa cổ lên nhìn xa xăm vào bầu trời sâu thẳm.
Không sai, cho nên ta mới quyết định đột nhiên biến mất. Ta muốn Hoài không có cảm giác là đã đánh mất ta, khi đó trong đầu huynh ấy sẽ luôn nghĩ về ta. Chỉ cần là trong lòng huynh ấy có ta thì dần dần sẽ khó lòng tiếp nhận một người khác, thậm chí dù người đó có là Bạch Linh. Hỏa Sát nghe hai người này kiến giải chuyện tình cảm nam nữ thì cũng thấy hứng thú tò mò. Ông ta lên tiếng ngay nhưng cũng vẫn chỉ là tấm chiếu mới, vì thế ngụ ý lập tức phun ra. Với quyền uy vô thượng của thần mẫu, nếu Hoài không đã không thích thì sao không giết Quách Y luôn đi cho rồi. Cần gì mà phải nghĩ ra trăm phương ngàn kế chi cho mệt cái đầu, thật là khó hiểu. Hê, Hỏa Sát, tình cảm nào phải như võ công đâu chứ, dùng vũ lực để có được tình cảm thì nào phải là chuyện khó. Ta tin thần mẫu đã hết hứng thú với tỉ thí võ công, cô ta giờ đây chỉ có hứng thú với khiêu chiến tình cảm. Trong khi Lạc lão đầu giải thích với Hỏa Sát thì gương mặt của thần mẫu cũng toát lên một thái độ cực khó dò, hình như Lạc lão đầu đã nói đúng rồi đấy. Quán trọ Long Môn Trấn, lấy Long Môn Trấn làm tên vì nơi này rồng rắn hỗn tạp, y như bầy rồng bố trận vậy. Nơi đây cũng là chỗ giao dịch giữa Hắc Bạch lưỡng đảo, hôm nay ở đây có một vụ mua bán lớn giữa trại chủ của Hắc gia trại, Hắc Quỷ và trang chủ Bạch gia trang, Bạch Thủy Phi. Bên trong quán hai phái đã bắt đầu tiến hành giao dịch, vàng bạc được xếp đầy trên bàn cùng một thanh bảo đao. Đây là 1000 lượng vàng cùng một thanh Bích Thủy Hàn đao. Ha ha, Bạch trang chủ, Bích Thủy Hàn đao ông cần đã giao, tiền hàng cũng đã nhận đủ, cuộc giao dịch hôm nay đã thành công tốt đẹp. Khoan đã, ta còn muốn thử đao xem thật giả thế nào. Vừa nói Bạch Thủy Phi vừa rút đao ra quét ngang một đường, tên tiểu nhị đang bê hũ rượu ra lập tức bị đao kình hút lấy. Bạch Thủy Phi cứ thế chém ngang hũ rượu, đao chiêu đi qua thì Bạch Thủy Phi liền la lên. Ô, có lời rằng Bích Thủy Hàn đao không dính nước, thanh đao này là đồ giả trên mạng rồi. Khốn kiếp, ngươi muốn gạt Bạch gia trang bọn ta sao, chán sống rồi ư, mau trả tiền vàng lại cho bọn ta. Bạch Thủy Phi sau khi phát hiện hàng không như quảng cáo lập tức nổi giận đùng đùng vung đao chém nát cái bàn đang ngồi, nhưng Hắc Quỷ với vẻ mặt man trá liền trả lời ngay. Vọng tưởng hả cưng, Hắc Quỷ trang bọn ta trước giờ không có chuyện giao hàng rồi mà trả lại tiền đâu. Được, đã vậy ta sẽ lấy mạng của ngươi. Hừ, bọn ta dám ra hành tẩu giang hồ, buôn bán hàng cấm thì không phải dạng dễ ăn hiếp được đâu. Bạch Thủy Phi vừa lớn tiếng vừa vung đao tấn công Hắc Quỷ, nhưng bọn thảo khấu này đâu phải dễ đối phó, trường đao của Hắc Quỷ vung ra đã cản được Bạch Thủy Phi ngay. Cuộc giao dịch hôm nay hai bên đều tập hợp đông đảo nhân mã, một lời không hợp thì tất sẽ lao vào nhau ăn thua cho bằng đủ. Trưởng quỹ và tiểu nhị nhìn thấy cảnh này như cơm bữa nên sớm đã biết vụ giao dịch này không có đơn giản, bọn họ đề cao cảnh giác nên đã trốn vào một góc tránh tai bay vạ gió. Những quan khách trong quán thấy có biến thì ba chân bốn cẳng tháo chạy ra ngoài ngay, ai cũng hoảng hốt, duy chỉ có một người chẳng chút hoang mang vẫn lững thững đi lại trong quán, người này là tiểu nhị mới tới xin việc ở nơi này. Ánh mắt bình tĩnh của anh ta lúc này đang chăm chú vào các chiêu thức do hai bên sử ra, cảm nhận sát khí và biểu hiện của những người có mặt. To be continued.